Hitachi GZ KV 100K. Thì khách báo là cắm không bấm được gì. Điện 100V này. Không có hiện tượng gì nhá. Không thấy ăn dòng này một chút nào. Khả năng mất nguồn. Nhìn như này thì không phải do dây rồi, khả năng mất nguồn do cắm nhầm, mất nguồn do có thể bị chết cầu diode rồi, tại vì không cắm nó không thể ăn dòng nhé, thể ăn một chút nào luôn. Để mình tháo ra nhé, tháo ra mình sẽ quay tiếp này. Thì quá trình quay video nó có một tay thôi nên là phải dừng lại để tháo ra nhé. Mình đã tháo ra nhé. Nhìn qua thì tình trạng là nó đã chết công suất nhá, do nó là khó nhìn quá nên là mình đã phải tháo hẳn ra. Đây các bạn, cầu chì nó đứt rồi, do nó ghi cái số 20A ở đây nó khó nhìn nên là tháo hẳn ra. Con này chắc chết cả cầu diode rồi nha, cả cầu cả sò luôn. Vì mình cắm là không thấy nó ăn dòng, ăn một watt nào cả. Thằng đo thông mạch này. Đấy, chết sò này, chết sò, chết cả cầu đấy. Tay vì mình thao tác một tay rất là khó nên là con này không cắm nhầm nhá. Tự bảo vệ vẫn còn rất đẹp luôn. Con này chết công suất tự nhiên nhá. Công suất tự nhiên thì mình sẽ kiểm tra tụ cộng hưởng này, tụ cộng hưởng của mạch nhận nồi này, kiểm tra là cái nguồn cấp sò này. Có cầu diode có giò thì cũng thay nhé, thay driver lái giò từ chân G về, chân G này, giò từ chân G này. Đó, GCE này, giò từ chân G này. Rồi chân G này về này. Còn đây của nó đã bỏ diode Zener này. Dò về các con chan để điều khiển nhá. Vậy thôi, chết cái này thế là chết là nó mất nguồn, là nó báo A16 này. Mình sẽ thay cầu chì, thay sò và mình sẽ kiểm tra để đấy nhá. Chết còn nào mình sẽ cho các bác xem nhá. Vì là cầm một tay một quay thì khó thao tác lắm. Hy vọng là sau này có cái để gá vào để đặt điện thoại lên nhá, cho các bác xem rõ hơn nhá.
đã thay cầu chì này, thay cầu diode này, thay sò này. Giờ đi kiểm tra xem driver này, tụ cộng hưởng này, mạch nhận nồi các thứ này. Sau khi dò từ chân G về, từ chân G này, chân G này thì mình đã dò ra cái cặp chan kích A1270 này và C3202 này. Nó bị dò mất cái con chan này A1270 này, dò CE nhé. Mình sẽ thay mới vào và mình sẽ đóng sò vào nhé. Mình đã thay sò xong nhá, thay sò này, thay cầu diode này, thay con chan, hai con chan kích chân G này, cắm lên nguồn nhá, đã lên rồi này. Mình sẽ kết nối mâm từ với mạch nha. Đã kết nối này. Quạt đã chạy này. Đây là mình cắm qua bóng chống quá tải nhé. Chọn nấu nhanh này. Bấm nấu này. Đã đóng áp suất này. Ăn dòng nhé. 10A nữa. Mình sẽ lắp gá vào để test hoàn thiện nhé, để cho nó chạy, cho nó chuẩn nhé. Đây là mình test sơ ở ngoài thôi. Với lồi như này nó bắt ốc đế rồi nhá. Thì các bạn cứ lắp cái đế mà vào để test á. Đây, lắp tạm này đó. Mình cái test lâu đó. Không cần cho nước đâu. Nhiều lúc nó lắp vào nó hơi bị cấn nhá. Vặn ốc nó hơi chặt thì hơi cấn là sẽ không ấn được nút nhá. Con này thì nó đang nhớ là mình đang ở chế độ nấu này, chế độ nấu nhanh này này. Đấy. Nên là nhiều khi mình phải nhìn xem này, đang ở chế độ áp suất này, nấu nhanh này, đang nấu này, đèn nấu này, dòng ăn 10A này. Mình sẽ cho thêm một ít nước này để test này. Còn thực chất các bác test không nước cũng chả ảnh hưởng gì nhá, không cháy xoong đâu. Nhiều bác cứ phải bảo là phải cho nước cho kia.
Mình cho nước thì mình sẽ test được cái quá trình sôi, quá trình nấu nó lâu dài hơn, sẽ được kỹ hơn thôi, chứ còn thoải mái nhé. Con này ăn dòng 10A là khá là chuẩn nhé. 1 lít thì khoảng tầm 10A 11A nhé, là cơm sẽ là khá là ok luôn. Dòng Hitachi Storm Cut này những con chuẩn thì cơm cũng khá là ngon nhé. Còn dòng này có cái đặc điểm là cơm nó hay bị không ngon. Các bạn nấu những cái dòng Hitachi này là cục đồi nguồn là phải chuẩn nhé. Nguồn không đủ là cơm nó sẽ sượng xiếc, là cơm nó không ngon đâu. Nếu con nó lỗi nên là các bác hay chê rồi mà Storm Cut này. Nhưng con này là em nhìn đánh giá là con dòng nó ăn là đủ 10A là cơm, con này cũng khá là ok đấy. Tại vì không thấy khách phản nàn là con này cơm có vấn đề, nên là em nhiều khi em không cần test nước, em test dòng để xem nó ăn dòng bao nhiêu. Đây, dòng 10A này, quá trình nấu ấy, ăn dòng nó đã đặt dòng chưa để nó sôi. Dòng cao thì nó sôi thì cơm nó sẽ ở cái nhiệt độ cao hơn, cơm sẽ ngon hơn. Cái dòng Hitachi này nhiều con mà mình không cho nước thôi, mà mình test không ấy, cũng phải rất lâu nhá, khoảng hơn nửa tiếng thôi mới chuyển sang ủ. Nhưng chính những cái con mà chuyển ủ chậm đấy là cơm sẽ là khá là ngon nhé. Những con test nhanh chuyển ủ là mình đánh giá là cơm, những con đấy là không ngon bằng những cái con mà cảm biến nó lâu nữa, nó chuyển ủ nhé. Mình sẽ dừng video để chờ quá trình test nhé. Nồi đang đóng áp suất và đang xuân liên tục này. Dòng ăn liên tục nó này là 8A này, khá là kín nhé, không phì hơi ra xung quanh. Các bạn chỉ ra đây này, nó xì là nó sẽ phì hơi nóng vào tay này. Con này chưa cần bắt chân mà đã kín như này khá là ok nhé. Sau đi ngoài có việc rồi, về đã test xong rồi. Sửa cái dòng Hitachi này trên công suất thì các bác cứ đo thôi, để thang đo thông mạch này, đo sò này, thay đúng sò của nó này. Các bác mà sửa máy hàn ấy, có cái sò 60L100 cũng có thể thay được nhé, cầu diốt thôi. Nên thay cặp tràn nái nhé, A1270 với cả C3202 thì phải, bác thay cả cặp đấy nhé. Bây giờ mình nắp nốt phần vỏ là hoàn thiện là trả khách thôi. Sau này em sẽ cố gắng tìm cái chân máy quay, thì là sẽ quay từ đầu đến cuối cho các bác xem này. Nhiều bác bảo em đo, nhưng mà thực sự là một tay em quay, một tay em đo rất là khó.
các bác cứ đăng ký kênh của em nhé. Có thời gian em sẽ quay cho các bác xem, tại vì em sửa chuyên về cơm nên là lượng nồi nó khá là nhiều, nên là cứ quay nó rất mất thời gian luôn. Không có thời gian để trả lời tin nhắn của các bác đâu. Các bạn có gì cứ gọi trực tiếp cho em nhé. Ở Từ Sơn Bắc Ninh, gần Từ Sơn Bắc Ninh thì cứ mang nồi qua em nhé. Những cái bệnh nhẹ làm nhanh thì em sẽ cố gắng xử lý để lấy luôn. Còn những cái ban nặng thì sẽ hẹn các bác nhanh sớm nhất có thể.